Liệu báo đốm Mỹ có thể sống sót ở châu Phi? Có rất nhiều nơi để bạn có thể khám phá động vật hoang dã kỳ thú trên khắp thế giới, nhưng các du khách sẽ luôn luôn thích thú quan sát động vật hoang dã ở châu Phi. Động vật hoang dã châu Phi đã trở thành một trong những loài quan trọng nhất trên thế giới vì chúng đã trở nên bất tử theo thời gian. Châu Phi có hệ sinh thái đa dạng, bao gồm rừng nhiệt đới, rừng rậm, đồng cỏ và sa mạc. Đây là nơi sinh sống của nhiều loài động vật xinh đẹp và nguy hiểm với nhiều kích cỡ khác nhau, cả ban ngày lẫn ban đêm, đồng thời là lục địa lớn thứ hai sau châu Á. Chúng bao gồm động vật có vú, bò sát, chim và côn trùng, trong đó có nhiều loài chỉ có ở châu Phi. Đây là điểm đến phổ biến cho cả các nhà nghiên cứu động vật hoang dã và người thích du lịch safari do tính đa dạng sinh học của nó. Đây là nhà của khoảng 1.100 loài động vật cũng như 60 loài ăn thịt, 100.000 loài côn trùng, 3.000 loài cá nước ngọt và hơn 2.600 loài chim. Quần thể côn trùng của nó chiếm 15 đến 20% tổng số côn trùng trên thế giới. Những loài động vật hoang dã hàng đầu ở châu Phi là những loài mà mọi người thường tìm kiếm nhiều nhất trong các chuyến đi safari, trong đó có nhiều loài động vật có nguồn gốc từ châu Phi. Nhóm Big Five bao gồm sư tử, báo hoa mai, voi, tê giác và trâu rừng là một trong những loài động vật châu Phi nổi tiếng nhất. Báo đốm Mỹ là một loài động vật có vú thuộc họ mèo ở Tân thế giới. Cùng với hổ, sư tử và báo hoa mai của Cựu thế giới, nó là một trong 4 loài mèo lớn trong chi báo hay chi Panthera. Sau hổ và sư tử, báo đốm là loài mèo lớn thứ 3. Báo đốm là loài mèo lớn nhất và mạnh nhất ở Tây Bán Cầu. Báo đốm trưởng thành thường có thân hình cường tráng và cơ bắp. Kích thước của báo đốm có thể khác nhau, nhưng trung bình báo đốm thường dài từ 1,5 đến 2 mét, không bao gồm đuôi. Cái đuôi dài từ 0,8 đến 1,1 mét. Báo đốm thường nặng từ 45 đến 113 kg. Các bạn có thể đặt mua áo Godzilla hoặc khủng long tại trang aogodzilla.com của mình nhé. Có rất nhiều kiểu áo và màu áo để các bạn có thể lựa chọn ra một chiếc áo ưng ý nhất. Báo đốm đực thường lớn hơn và nặng hơn con cái. Các phép đo này là giá trị trung bình và từng con báo đốm có thể nằm ngoài phạm vi này. Báo đốm được biết đến với bộ hàm mạnh mẽ và đặc biệt thích nghi với việc săn mồi dưới nước vì chúng là những vận động viên bơi lội cừ khôi. Báo đốm sống ở đâu? Báo đốm là loài thuộc chi báo duy nhất còn sống ở châu Mỹ. Mặc dù có ngoại hình giống báo hoa mai nhưng nó lại to lớn và khỏe mạnh hơn. Hành vi của báo đốm có thể được so sánh với hành vi của hổ. Bản chất nó sống đơn độc và là kẻ săn mồi cơ hội, rình rập và phục kích. Báo đốm cũng thích bơi lội và thích sống gần các vùng nước trong rừng sâu. Báo đốm với tư cách là loài săn mồi đỉnh cao có vai trò quan trọng trong việc duy trì trạng thái cân bằng tự nhiên. Trong lịch sử, phạm vi sinh sống của những kẻ săn mồi hiệu quả này bao gồm phần lớn nửa phía nam của Hoa Kỳ cũng như hầu hết Nam Mỹ. Phạm vi phân bố của báo đốm ở Hoa Kỳ vào đầu thế kỷ 20 trải dài về phía bắc đến Grand Canyon và xa về phía tây đến Nam California. Bằng chứng hóa thạch kỷ băng hà cho thấy sự hiện diện của báo đốm đã được phát hiện ở Missouri, Mỹ. Phạm vi hiện tại của báo đốm Mỹ trải dài từ Mexico ở Bắc Mỹ đến Trung Mỹ, Amazon của Brazil và các khu vực khác ở Nam Mỹ. Báo đốm có thể được tìm thấy ở các khu rừng nhiệt đới rậm rạp ở Trung và Nam Mỹ, cũng như địa hình đồng cỏ khô và vùng đất ngập nước theo mùa. Tuy nhiên, chúng thích những khu rừng rậm rạp hơn các loại môi trường sống khác. Báo đốm thích sống gần đầm lầy, sông ngòi và những khu rừng nhiệt đới tươi tốt có cây cối rậm rạp che phủ. Điều này khiến việc rình rập con mồi trở nên dễ dàng hơn. Chúng cũng sống ở độ cao khoảng 3.800 mét. Tuy nhiên, những con mèo lớn này có xu hướng tránh các khu rừng trên núi và vắng mặt ở dãy Andes cũng như cao nguyên miền Trung Mexico. Báo đốm cũng được phát hiện ở vùng cây bụi và sa mạc trong phạm vi phân bố của chúng. Vậy, liệu báo đốm có thể sống sót ở châu Phi? Tại sao báo đốm lại không thể tồn tại nếu như sư tử, báo hoa mai và báo guêpa đang phát triển và sinh sống tốt? Báo đốm có thể được tìm thấy ở sa mạc, đầm lầy, rừng nhiệt đới, rừng rậm, rừng khô rụng lá, savan, núi và hệ thống sông trên khắp châu Mỹ. Những kỹ thuật săn mồi tuyệt vời là cần thiết để những kẻ săn mồi có thể sống sót. Chúng sẽ hoạt động tốt nhất trong các khu rừng ở Congo và Trung Phi, nơi chúng có thể ăn thịt lợn rừng, hươu đùi vàng okapi, khỉ độ, tinh tinh, khỉ colobus, vân vân. Chúng cũng có thể ăn thịt voi con. Báo đốm là loài săn mồi đỉnh cao nên chúng sẽ chưa biết cách đối phó với linh cẩu hoặc sư tử. Mặt khác, báo đốm lớn hơn báo hoa mai và sẽ chỉ chạy trốn khỏi linh cẩu nếu số lượng linh cẩu vượt quá đáng kể số lượng của chúng.
Chúng sẽ phải chuyên về một con mồi cụ thể vì chúng có thể gặp khó khăn để giết được những loài thú lớn hơn như trâu rừng và hươu cao cổ. Đồng thời sẽ phải tránh nước vì cá sấu và hà mã. Chúng có thể sống trong rừng rậm và ăn thịt các loài vượn lớn, đôi khi có thể giết khỉ đột như báo hoa mai, nhưng vùng đồng bằng có thể quá khắc nghiệt đối với báo đốm. Chúng thậm chí có thể lai giống với loài báo hoa mai và tạo thành một loại siêu giống nào đó. Báo đốm cùng tồn tại với sư tử, gấu mặt ngắn, chó sói hung dữ và Smilodon ở châu Mỹ chỉ 10.000 năm trước và sống sót nhờ khả năng thích nghi của chúng. Báo đốm sẽ tồn tại trong hệ sinh thái đa dạng của châu Phi, từ sa mạc đến rừng nhiệt đới. Chúng sẽ leo trèo như báo hoa mai, săn thú lớn và bơi lội. Chúng săn cá sấu cai mang bằng cách cắn vào hộp sọ. Chúng có khả năng giết chết gia súc, heo vòi và chăn anaconda. Chúng sử dụng sự nhanh nhẹn của mình để bắt chim và săn khỉ, con lười và cự đà trên cây. Trong kỳ băng hà, chúng đã tự mình giết chết những con lười đất khổng lồ có kích thước bằng con voi bây giờ. Trong thời đó, chúng chỉ nặng hơn vài ký so với kích thước của một con sư tử cái hoặc hổ cái. Chúng giết chóc không giống những loài mèo lớn khác bằng cách cắn vào hộp sọ và làm tê liệt con mồi với lực cắn 900 kg trên 1 inch vuông. Điều này có nghĩa là việc giết mồi của chúng sẽ nhanh hơn, yên tĩnh hơn và hiệu quả hơn so với một con sư tử hoặc báo hoa mai đang cố làm ngạt thở con mồi. Báo đốm đủ mạnh để kéo những con mồi chúng giết được lên trên cây giống như loài báo hoa mai. Đây là vấn đề mà các loài động vật ở châu Phi gặp phải, bị các loài động vật khác đánh cắp thức ăn ở dưới mặt đất. Ngoài ra mình nghĩ rằng nó cũng có thể lén lút tiếp cận một con cá sấu sông Nin với kích thước nhỏ đang phơi nắng. Con báo đốm sẽ lao tới và cắn một phát chí tử vào hộp sọ. Tất nhiên báo đốm không thể săn được những con cá sấu lớn tầm 200 kg trở lên. Nếu nó không biết tự lượng sức mình thì có thể nó sẽ trở thành kẻ bị săn. Báo đốm cũng cần tránh những con sư tử cái và đặc biệt là sư tử đực, cũng như những bầy linh cẩu hung hãn và đông đảo. Linh cẩu sẵn sàng đi truy lùng những con sư tử đơn độc, cho nên chúng sẽ không ngần ngại làm vậy với một con báo đốm Mỹ. Mặt khác, báo đốm Mỹ cũng là loài biết người biết ta. Nó không ngại rút lui khi đàn rái cá khổng lồ phản công, vốn là những con vật kém nguy hiểm hơn nhiều so với linh cẩu đốm. Vì vậy chắc chắn nó sẽ đối phó với linh cẩu y như một con báo hoa mai vậy. Kiểu một chọi một thì không ngần ngại tranh giành mồi. Nếu như số lượng linh cẩu quá lớn, nó sẽ phải bỏ chạy hoặc trốn lên cây để bảo tồn tính mạng và tránh bị thương. Có rất nhiều loại môi trường sống ở châu Phi và chúng chắc chắn có thể thích nghi với khí hậu ở đây. Một số loài săn mồi đã tiến hóa thành loài sống về đêm để tránh sự cạnh tranh. Những con khác trú ẩn ở trên núi hoặc trong rừng. Một số loài có kích thước lớn hơn, trong khi một số khác nhanh hơn. Một số săn mồi theo nhóm, trong khi những con khác săn mồi một mình. Vì vậy, báo đốm chắc chắn sẽ tìm được vị trí của mình ở châu Phi. Ok, video phân tích khả năng sinh tồn của báo đốm hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn vì đã xem clip này của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các chủ đề tiếp theo.